ơi cho em chạy cái quốc nữa đi anh ơi. Anh phải đứng lên nhún nhảy như vậy đó. Quý vị chơi cho Tiên Nắng một tràng pháo tay thật là lớn nha. Phải công nhận là lâu lắm rồi Hùng Út về đây và rất là may mắn được làm việc với lại ban nhạc Tiên Nắng một lần nữa. Hồi nãy Duy Trường nói đúng đó quý vị.